Anh chị em thân mến, hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về cuộc trốn chạy sang Ai Cập của Chúa Giêsu, bối cảnh và ý nghĩa. Ngay sau đại lễ Giáng sinh, giáo hội cử hành lễ Chúa Hiển Linh hay còn gọi là Chúa Tỏ Mình. Theo truyền thống xa xưa từ thế kỷ thứ hai, Thánh Giustino đã ghi nhận rằng Chúa Giêsu được sinh ra trong một chuồng bò lừa tại Bethlehem. Sau 40 ngày sau, Thánh Giuse và Đức Maria đã đưa hài nhi lên đền thờ Jerusalem để dâng cho Thiên Chúa như luật dạy. Tuy nhiên, theo phúc âm Thánh Matthew, sau khi dâng Chúa trong đền thánh, Thánh gia không trở về Nazareth ngay mà đã trải qua nhiều sự kiện quan trọng. Một, tại Bethlehem, các đạo sĩ từ phương Đông được ngôi sao lạ dẫn đường đến thờ lạy Chúa Giêsu và dâng lễ vật vàng, nhũ hương và mộc dược. Hai, Herode vì lo sợ ngai vàng của mình bị đe dọa đã truyền lệnh giết tất cả trẻ em từ 2 tuổi trở xuống ở Bethlehem và các vùng phụ cận. 3. Thánh Giuse, theo lời báo mộng của thiên thần, đã đem Chúa Giêsu và Đức Mẹ trốn sang Ai Cập, ở đó cho đến khi Herode qua đời. Ý nghĩa hiện đại của sự kiện này. Cuộc trốn chạy sang Ai Cập của Thánh gia cho thấy hình ảnh một gia đình buộc phải rời bỏ quê hương vì sợ bị bách hại. Theo định nghĩa hiện đại, đây chính là một trường hợp người tị nạn. Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn xác định người tị nạn là những người buộc phải chạy trốn khỏi đất nước của mình vì khủng bố, chiến tranh hoặc bạo lực. Những người có nỗi sợ hãi xác đáng rằng họ sẽ bị bách hại vì lý do chủng tộc, tôn giáo, quốc tịch, quan điểm chính trị hoặc vì thuộc một nhóm xã hội cụ thể. Thánh gia theo Tin mừng Matthew đã rơi vào tình cảnh vậy. Nỗi sợ hãi xác đáng vì bị bách hại. Thành phần trong một nhóm xã hội cụ thể là những người có con nhỏ đang sinh sống tại Bethlehem. Tình trạng tị nạn thời Thánh gia. Dĩ nhiên, Thánh gia không được áp dụng tình trạng tị nạn chính thức vì các quy định như vậy chưa tồn tại. Có lẽ khi đó chưa có cả đường biên giới rõ ràng. Tuy nhiên, Ai Cập, dưới sự kiểm soát của La Mã từ năm 30 Thessalien, đã nằm ngoài thẩm quyền của vua Herode. Theo học giả Kinh Thánh Daniel J. Harrington, S.J., Ai Cập là nơi ẩn náu truyền thống cho người Do Thái trong các thời Kinh Thánh. Thời vua Salomon, một vua 1140, khi các nhân vật tìm nơi trú ẩn. Thời Maccabean, khi thượng tế Onias IV chạy trốn sang Ai Cập. Cuộc trốn chạy của Thánh gia Thất sang Ai Cập là một biểu tượng mạnh mẽ cho thấy Thiên Chúa luôn đồng hành và bảo vệ những ai bị bách hại, mở ra cánh cửa hy vọng cho tất cả những ai đang tìm kiếm sự cứu độ và bình an. Như vậy, chúng ta có thể thấy hình ảnh một gia đình đang chạy trốn sang một quốc gia khác vì lo sợ bị bách hại. Thánh Matthew kể lại rằng Thiên Thần Chúa hiện ra với ông Giuse trong giấc mơ và bảo ông: hãy thức dậy, đem hài nhi và mẹ người trốn sang Ai Cập và ở đó cho tới khi tôi báo lại ông, vì Herode sắp tìm kiếm hài nhi để sát hại người. Dù gia đình Thánh gia không giống hoàn toàn những người tị nạn ngày nay, chúng ta vẫn được mời gọi sống tinh thần bác ái, sẵn sàng chăm sóc cho những người tị nạn và di cư trong thời đại này. Khi suy niệm đoạn tin mừng trong bối cảnh hiện tại, với làn sóng di dân và tị nạn trên thế giới, một số nhà bình luận đã vạch ra điểm tương đồng giữa hoàn cảnh của họ và gia đình Thánh gia. Chúa Giêsu, mẹ Maria và Thánh Giuse có thể được xem là những người tị nạn trong hoàn cảnh đó. Xuất thân từ một gia đình di dân người Ý sang Argentina, rất nhạy cảm với vấn đề di dân ngày nay. Ngài đồng cảm sâu sắc với nỗi khổ của những người buộc phải rời bỏ quê hương để tìm sự sống nơi đất khách. Trong bài giảng lễ Noel tại Vương cung Thánh đường Thánh Phêrô, Đức Thánh Cha nhấn mạnh số phận của người di dân và kêu gọi mọi người mở rộng vòng tay đón tiếp họ. Ngài nói, Đức Mẹ Maria và Thánh Giuse đã phải rời bỏ quê hương của họ. Khi đến Bethlehem, họ không được ai đón nhận. Họ cũng giống như những người di dân hiện nay. Ngài so sánh nơi Chúa Giáng sinh với thế giới hiện tại, nơi sự thờ ơ đã khiến nhiều người mất đi tất cả. Trong bước chân của Thánh Giuse và mẹ Maria ẩn chứa những bước chân của hàng triệu người buộc phải rời bỏ người thân và làng mạc.
Với họ, sự ra đi chỉ mang một tên duy nhất, sự sống còn. Ngài kêu gọi, Noel là lúc chuyển hóa sức mạnh của sợ hãi thành sức mạnh của lòng bác ái. Không phải ngẫu nhiên, tổ chức Horizon Sans Frontier đã chọn Đức Giáo hoàng Francisco là nhân vật của năm. Từ khi trở thành lãnh đạo giáo hội, Ngài luôn kêu gọi giúp đỡ người di dân trên toàn thế giới. Ngài nhấn mạnh 4 nhiệm vụ: đón tiếp, bảo vệ, thăng tiến và hội nhập người di dân và tị nạn. Chúng ta hãy cầu nguyện xin Chúa ban cho mọi người lòng vui vẻ tiếp đón tha nhân và xin cho những người tị nạn tìm được nơi ở xứng đáng với sự trợ giúp của chúng ta. Amen.